Pintado. Cái bách khu hầm bấy tắc ấy bọn này, cô đầu 10 tắc nào có con ăn đây. Khu hầm bấy cái là thông rồi. Con ăn đây này. Cái này là o không? Cái dân họ ban đầu một lưới. Ôm. Nó khốn. Họ cứ dân thì lại ai tập con sao vậy? Mới đi ở ban treo ở đó mới các bạn là càng đây với đây con vậy nhoi ta vậy mùi cái này ấy mà kêu vậy Vậy tại con là tại con nói cho mình còn bạn rư bây giờ mà bạn đỡ mà em coi và em ấy cái đuôi
Aji. Kilo lah. Kilo lawan. Kilo lawan.